Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong tuần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể ghi nhớ mọi thứ. Có nghĩa là các bạn có thể học thuộc lòng gần như là tất cả mọi thứ trên đời này. Kể cả cái kiến thức đó nó dài và nó khó nhằn cách mấy đi chăng nữa, sẽ có cách nha. Và đương nhiên trăm nghe thì không bằng một thấy, đúng không? Nói mà kiểu nói bâng quơ thì các bạn đâu có thấy phê. Cái bài này tôi sẽ mang ra những cái mẫu kiến thức để học thuộc lòng, và tôi sẽ làm cho các bạn học thuộc lòng nó luôn ngay khi mà tôi giảng. Và gần như các bạn không phải bỏ ra bất cứ một cái sự lao lực nào. Thấy hấp dẫn không? Nếu hấp dẫn, chúng ta bắt đầu ngay, chờ gì nữa. Hello các bạn yêu dấu đã quay trở lại với chương trình. Và cho các bạn nào mới xem thì chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần. Tuần nào cũng có. Các bạn chỉ cần lên YouTube, gõ từ khóa bài học kinh doanh web 5 ngày thì các bạn sẽ thấy một cái danh sách phát có cái chấm tròn tròn đỏ đỏ, có cái tên là bài học kinh doanh web 5 ngày chính chủ. Các bạn chỉ cần bấm vào xem thì cái bài trên cùng luôn luôn là bài mới nhất, và ở dưới đó là rất nhiều những bài giảng khác giúp ích cho cuộc sống của các bạn nha. Ok, trước khi mà đi vào cái phần chính của chương trình chúng ta ngày hôm nay, tức là tiết lộ cái công thức để có thể nhớ mọi thứ ở trên đời này, đặc biệt là nhớ dai, nhớ dài và nhớ dữ dội, thì tôi xin phép nói qua một chút xíu về cái bố cục của chương trình ngày hôm nay ha. Chương trình của chúng ta sẽ bao gồm 2 phần. Phần đầu tiên tôi sẽ chỉ các bạn cách để mà ứng dụng cái công thức này vào cái chuyện học hành, đặc biệt là những bạn nào đang đi học, học sinh, sinh viên các thứ đấy ha, thì ứng dụng cái công thức này làm sao để điểm nó chỉ toàn là 9, 10 không hà đó. Thì đó là phần số 1 ha. Còn phần số 2 tôi sẽ chỉ những người đã đi làm, đang đi làm, và đặc biệt là những người giám đốc, chủ doanh nghiệp các thứ đấy ha, tức là những người đi làm rồi, xài cái công thức này sao để giúp cho cái nghề nghiệp của mình nó tăng lên, để giúp cho cái lương bổng của mình nó dữ dội. Đó là cái phần bố cục của cái chương trình ngày hôm nay. Hy vọng là các bạn đã nắm kỹ cái bố cục rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ vào phần đầu tiên, ứng dụng cái công thức ghi nhớ, học thuộc lòng mọi thứ trên đời vào cái chuyện học hành. Let's go. Ok các bạn, đây là phần số 1. Phần này dành cho những người còn đang đi học, những người muốn được điểm thật là cao, muốn có một cái thành tích khủng khiếp nhất là trong những cái môn học liên quan tới học thuộc lòng. Tôi biết rất nhiều ông sợ cái này lắm, nhưng yên tâm, chỉ cần các bạn làm theo đúng cái ý của tôi chỉ ngày hôm nay, trong cái công thức này, đảm bảo các bạn những cái chuyện học thuộc lòng nó là tép riêu, nó không còn nghĩa lý gì cả nha. Và sẵn nói luôn, nhiều người sẽ thắc mắc, ủa, chương trình tên là bài học kinh doanh, tại sao lại có một phần hướng dẫn dành cho người còn đi học? Thì thưa các bạn đi học thì cuối cùng cũng đi ra con đường để bán hàng à. Các bạn biết bán gì không? Bán sức lao động đấy. Học sinh sinh viên cũng đang trên cái con đường để ra trường bán cái sức lao động của mình thôi. Thì bây giờ mình nâng cao năng lực của mình là để sau này ra đời bán thân bán cái sức lao động của mình nó có giá hơn đấy. Cũng là kinh doanh cái sức của mình đấy, chứ ai bảo không ha. Nên là nhớ nha, trên cái tinh thần vẫn là bài học kinh doanh thôi. Ai trên đời này cũng phải bán một cái gì đó. Ok, rồi, cái công thức của chúng ta sẽ có 4 bước nha. 4 bước thì nó dài thôi, nhưng mà khi mà ứng dụng mà thành thục rồi á, thì làm kiểu automatic, làm kiểu mà tự động nó chạy ra thôi nha. Nhưng mà trước khi mà tiết lộ cái bước đầu tiên của công thức thì tôi cũng muốn vẽ cho các bạn một số cái viễn cảnh để các bạn biết là các bạn sẽ được cái gì khi mà các bạn áp dụng công thức này, đúng không? Con người tham lam lắm, con người không bao giờ biết cố gắng, biết nỗ lực, biết phấn đấu, trừ khi họ biết được cái đích họ sẽ tới, họ sẽ biết được cái lợi lộc họ sẽ đạt được là cái gì thì họ mới chịu làm. Nên thôi, tôi nắm tâm lý của mấy ông cô nội dữ lắm. Vậy thì cái lợi đầu tiên của cái phương pháp này cho mấy ông cô nội còn đi học là gì? Thứ nhất, tôi hỏi bạn này nha, bạn có muốn vậy không? Bạn có muốn nhớ vanh vách những gì đã học hay không? Nhớ vanh vách luôn nha, chứ không phải là ú ớ đâu. Mà học thuộc lòng thì càng nhớ dữ. Những cái môn mà dài ơi là dài, lê thê lết hết, bây giờ mình có khả năng mình nhớ vanh vách. Thì các bạn tưởng tượng khi bạn có cái kỹ năng đó đi, mọi người nhìn bạn với cái con mắt tròn mắt dẹt, má ơi thằng này nay nó hack não hay sao vậy, nay nó hack trí nhớ hay sao vậy. Thực ra nó dễ lắm, nó chả có gì khó cả. Đi qua 4 bước này các bạn sẽ hiểu. Và đặc biệt là cái phương pháp này không cực nha. Đó là cái lợi thứ nhất đấy. Còn cái lợi thứ hai, cái lợi này còn dữ nữa. Các bạn có muốn chia tay với lại cái viễn cảnh mình phải học bài thi không? Tất cả những ai còn đi học sẽ biết cái viễn cảnh học bài thi là vậy.
còn khoảng 1 tuần 2 tuần nữa tới lúc thi đó, cái bắt đầu ôm một xấp giấy ngồi học. Rắn là một loài bò sát không chân, một bò sát không chân ngồi nhẩm rất là nhức đầu, nhồi kinh khủng luôn, nhưng nhớ miếng được miếng mất. Mà phải nói nó mệt cực kỳ luôn các bạn. Học bài thi mà học thuộc lòng trời, nó mệt vô cùng luôn á. Thì tôi hỏi các bạn có muốn chia tay vĩnh viễn với cái viễn cảnh đó không? Đừng nói không nha. Sau khi mà học cái phương pháp trong cái bài này, bạn sẽ không bao giờ lâm vào viễn cảnh đó nữa. Bạn thậm chí không cần phải học bài thi nữa. Tôi nói thiệt, tại vì các bạn đã nhớ nó sẵn rồi, thì học bài thi nữa để làm gì? Tôi lấy cái thí dụ cái kiến thức đó, bạn được học vào tháng 5 đi. Và tới tháng 7 là bạn bắt đầu thi học kỳ, đại khái như vậy ha. Thì ngay trong tháng 5 này nè, ngay trong cái lúc bạn học cái đó là bạn đã nhớ nó luôn rồi. Bạn nhớ nó dai dẳng luôn rồi. Thì tới tháng 7, lúc mà kỳ thi nó diễn ra, bạn chỉ cần vào bạn làm thôi, bạn không cần phải học bài thi. Nghe nó vô lý đúng không? Nhưng khẳng định các bạn, tôi sẽ chỉ các bạn làm được chuyện này. Nó vi diệu như vậy đó. Vĩnh viễn chia tay cái việc học bài thi. Mà tôi nói thiệt các bạn nha, nghĩ tới cái viễn cảnh nó đã gì đâu á. Tưởng tượng tới tháng 7, bạn bè mình á ôm giấy nó học, trời ơi nó nhức đầu, còn mình ngồi mình chơi game. Mà mình vô thi để mình cao hơn nó, là trời ơi nhìn thấy là bung lụa luôn á nha. Đó là hai cái lợi xương của cái phương pháp này. Nói để các bạn biết các bạn sẽ đi tới đâu, để các bạn tập trung các bạn xem cái chương trình này cho nó kỹ, vì các bạn thôi nha. Bây giờ mình sẽ vô cái bước số 1. Ok các bạn, đây là bước số 1 của cái công thức học thuộc mọi thứ trên đời. Bước đó tên là gì? Một chữ thôi, lọc. L ốc lóc nặng lọc ha. Và trước khi mà giải thích lọc là gì thì bây giờ tôi đưa luôn cho các bạn xem một cái mẫu thông tin như là ở trên màn hình ha. Và tôi sẽ lấy một trong những cái nỗi sợ hãi lớn nhất của tất cả các bạn, đó là văn học và học thuộc về tên tác giả, học thuộc về tiểu sử tác giả. Bây giờ bạn nhìn cái này coi, lướt sơ sơ qua ha. Và đương nhiên cái bài này sẽ dựa trên thực hành. Tôi nói rồi, tôi sẽ làm cho các bạn nhớ cái này luôn mà không cần phải lao lực. Hãy coi cho kỹ và tôi sẽ cho các bạn thấy cái cách tôi thực hiện lời hứa này nha. Thì bây giờ lướt sơ sơ coi. Lỗ Tấn có tên là Chu Chương Thọ đúng không? Sinh ngày 25 tháng 9 1881 tại Thiệu Hưng, Chiết Giang trong một gia đình quan lại sa sút ha. Tôi sẽ giúp các bạn học thuộc cái này nha. Và chúng ta phải lướt qua cái này một cái, rồi bắt đầu mình mới sử dụng cái kỹ thuật lọc như thế nào. Nên ráng coi nha, coi vì các bạn thôi. Ráng coi cho kỹ đi, cái bài này học một phát là cuộc đời từ đây về sau là khỏe lắm nha. Rồi cha ông là Chu Bá Nghi, sinh năm này, đỗ tú tài nhưng không được ra làm quan nha. Mẹ của ông là Lỗ Thụy, sớm có ảnh hưởng đến khả năng văn chương nè, thông qua việc kể cho nghe nhiều chuyện dân gian. Rồi Lỗ Tấn lấy bút danh từ họ mẹ là họ Lỗ. Thuở nhỏ ông thường đi học muộn nên đã tự cầm tay thích chữ Tấn lên mặt bàn để nhắc nhở bản thân phải nhanh nhẹn nha. Rồi ok, đây là một mẫu thông tin. Giờ nhiệm vụ của các bạn là học thuộc lòng nó. Thì các bạn coi thử coi các bạn học thuộc lòng trong bao lâu. Giờ lấy ra nhẩm đúng không? Học thuộc lòng. Nhưng mà cái này mới quan trọng nè. Các bạn nhắm tuần nữa các bạn còn nhớ không? Có thể là bay sạch rồi đó. Thì bây giờ một tuần mà mình đã quên thì lấy đâu ra tới khi thi mình còn nhớ. Thế là lúc đó lại phải quay trở lại học. Mà lúc đó thì trời ơi, lại phải gặp cái viễn cảnh học bài thi. Mà tôi đã nói với các bạn rồi, tôi muốn các bạn không phải học bài thi nữa. Tôi muốn các bạn nhớ vanh vách cái này lâu dài và dai dẳng. Thì bây giờ phải làm sao? Bước số 1, lọc. Lọc ở đây là hãy lọc ra những thông tin cực kỳ quan trọng. Và tôi sẽ chỉ các bạn. Rồi ok, bây giờ nè, nhìn nè, chậm nha. Tôi hướng dẫn chậm cho coi. Bây giờ giả sử cái mẫu thông tin này, thì cái chỗ nào quan trọng nhất, mình lấy viết dạ quang, mình bôi nó. Chỉ cần như vậy thôi là xong bước 1. Thông tin nào quan trọng và có liên quan tới cái chủ đề trung tâm, cái nội dung trung tâm, thì mình lấy viết dạ quang, mình tô nó, chấm hết. Cái này tôi làm trên máy để các bạn dễ thấy nha. Cái nhân vật trung tâm, cái chủ đề trung tâm của cái mẫu thông tin cần nhớ này là gì? Là ông Lỗ Tấn, đúng không? Thì ok, cái thông tin mà quan trọng thì mình bôi đen. Bây giờ là tên thiệt nè, là Chu Chương Thọ này đúng không? Bôi đen. Birthday cũng phải bôi đen luôn, đúng không? Ngày tháng năm sinh, bôi đen. Rồi quê quán, phải bôi đen chứ. Chiết Giang, bôi đen nha, đang chỉ lọc nha, dễ lắm các bạn, không có gì khó. Father là Chu Bá Nghi nha, Daddy là Chu Bá Nghi. Đó, đỗ tú tài nhưng không được làm quan. Rồi, không được ra làm quan thì mình bôi chữ không và chữ làm quan đi, đúng không? Chết sớm. Rồi, mẹ, mother là Lỗ Thụy. Thường thường tên tác giả thì ngày tháng năm sinh của ba má là không cần học đâu nha.
Cái nào quan trọng thì mình bôi đen, mình lấy viết dạ quang mình bôi lại thôi. Ảnh hưởng khả năng văn chương, khúc này phải bôi đen rồi. Đó, đang làm chậm cho mấy ông bà nhớ nha. Kể truyện cổ dân gian. Rồi, giờ tới nickname, bút danh. Lỗ Tấn, bút danh thì họ mẹ, họ Lỗ, đúng không? Đơn giản thôi các bạn. Cái này tôi chỉ thì nó mới lâu vậy thôi, chứ mấy ông cô nội lấy viết dạ quang quẹt 1 phút là xong rồi nha. Rồi, đó là chữ Lỗ, còn chữ Tấn là cầm dao thích chữ Tấn trên mặt bàn. Đó, bôi đen, nhắc nhở bản thân, nhanh nhẹn, ok. Đó, đây là bôi đen xong rồi đó, viết dạ quang xong rồi nha. Cái này tôi làm thì lâu chứ các bạn, tôi nói rồi nha, làm rất nhanh. Rồi ok, bây giờ sẽ là bước số 2, nhồi đối tượng chính nha. Và đây là một cái kỹ thuật, một cái bước rất quan trọng để các bạn nhớ mọi thứ trên đời mà không cần nỗ lực gì cả. Và bước này cũng rất đơn giản. Nhiệm vụ của bước này là từng cái thông tin mà các bạn đã lọc ra ở bước số 1 á, các bạn hãy nhồi vào đó cái đối tượng chính. Đối tượng chính của cái bài này là gì? Là ông Lỗ Tấn, đúng không? Thì làm sao đó nhồi ông Lỗ Tấn vô tất cả các thông tin này là xong. Chỉ cần vậy thôi á. Và đương nhiên tôi sẽ thị phạm cho các bạn coi. Các bạn khỏi lo, tôi chỉ đang nói cái công thức thôi nha. Và tôi muốn các bạn ghi lại những cái thông tin nhồi này á ở trên một cái thiết bị điện tử, chứ đừng ghi trên giấy. Tại vì bước số 3 tôi sẽ chỉ các bạn cách sử dụng phần mềm ghi nhớ. Nên là cái phần ghi này mình nên ghi ở trên điện thoại hay là ghi ở trên máy tính nha. Bây giờ ông nào cũng có điện thoại, ông nào cũng có máy tính hết rồi, nên cái này rất đơn giản. Thì bây giờ tôi thị phạm cho các bạn coi. Rồi, thí dụ là cái thông tin là Chu Chương Thọ này, đúng không? Làm cách nào đó để nhét cái nhân vật chính vô thì chúng ta có thể ghi lại ở trên điện thoại là sao? Lỗ Tấn tên là Chu Chương Thọ, thí dụ vậy. Làm cách nào đó nhét ông nội Lỗ Tấn vô là lụm, chỉ cần thế thôi nha. Xuống tới dưới, birthday, sinh nhật, đúng không? Ghi vô điện thoại, giả sử Lỗ Tấn sinh ngày 25 tháng 9 năm 1881. Làm cách nào nhét chữ Lỗ Tấn vô là lụm thôi. Rồi xuống dưới, cái thông tin này mình lại ghi tiếp Lỗ Tấn quê ở huyện Thiệu Hưng, tỉnh Chiết Giang. Nhét chữ Lỗ Tấn vô là lụm thôi. Bước này cũng dễ nha, bước này thì dễ, chưa có gì khó cả. Rồi, đặc biệt xuống cái khúc father nè, Chu Bá Nghi nè, đúng không? Mình ghi sao miễn dính tới chữ Lỗ Tấn là được. Mình có thể ghi là cha Lỗ Tấn tên là Chu Bá Nghi nha. Cái việc lặp lại cái đối tượng quan trọng nhất rất quan trọng. Và nhớ nha, cái khúc này đang học về Lỗ Tấn. Nếu các bạn học về một cái chủ đề khác, hãy lặp lại liên tục cái đối tượng chính ở trong cái phần mà ghi chép nha. Rất dễ, chưa có gì khó cả. Rồi, xuống tiếp, Đỗ Tú Tài nhưng không được làm quan. Thì bây giờ mình ghi sao ta? Mình có thể ghi dài chút xíu cũng được. Ông Chu Bá Nghi, rồi thêm phải có Lỗ Tấn vô. Cha Lỗ Tấn, Đỗ Tú Tài nhưng không làm quan. Rồi xuống dưới đây ghi tiếp ông Chu Bá Nghi. Khúc này cũng là một cái quan trọng nha. Ông Chu Bá Nghi, cha Lỗ Tấn bệnh mất sớm. Ok. Rồi, xuống dưới đây công thức quen không? Rất quen thuộc. Mẹ Lỗ Tấn tên Lỗ Thụy, đúng không? Rồi xuống hạt. Bà Lỗ Thụy, mẹ Lỗ Tấn kể chuyện dân gian làm ông mê văn chương. Đó, đúng không? Đó. Rồi, xuống đây ghi tiếp lại nhồi phải có Lỗ Tấn vô những cái thông tin quan trọng này nha. Mình nói tiếp sao ta? Lỗ trong Lỗ Tấn là họ mẹ. Đó. Rồi xuống dưới, Tấn trong Lỗ Tấn là do ông đi học trễ nên thích chữ Tấn lên bàn. Rồi chấm, nhắc nhở bản thân nhanh nhẹn. Đó, ok. Đó là bước số 2 nha. Và đặc biệt tôi nói lại nha, cái này bạn làm 3 phút là xong nha. Bỏ ra 3 phút để đổi lại, nhớ mãi nó trong đầu thì nó đáng đấy. Hãy nhớ tới đại cuộc nha. Mình sẽ nhớ kiến thức này dai dẳng dữ dội và không mất đi đâu cả nha. Nhớ tới đại cuộc nha. Và bước 1, bước số 2 hiện tại đang rất dễ. Và bước số 2 vậy thôi đó. Bây giờ mình qua tới bước số 3. Cái này hấp dẫn nha. Bước số 3 là ứng dụng phần mềm giúp các bạn ghi nhớ. Đó, bắt đầu hồi hộp rồi nha, bắt đầu dữ rồi nha. Phần mềm ghi nhớ là cái gì? Qua bước số 3. Rồi, hello các bạn. Đây là bước số 3 của cái phương pháp nhớ và học thuộc lòng gần như mọi thứ, đơn giản, dễ hiểu và lưu mãi trong đầu, là cái bước ứng dụng cái phần mềm hỗ trợ ghi nhớ. Thì bây giờ mình phải đăng ký thành viên của cái phần mềm đó. Thì các bạn vô giùm tôi nha, mở trình duyệt ở trên máy tính hay là ở trên điện thoại cũng được. Vô giùm tôi cái địa chỉ là w5n.co chứ không phải .com nha. Và xuyệt một cái DK, nhớ tất cả viết chính nhau và tất cả đều không dấu
nha. Sau đó bấm vào thì nó sẽ ra cái nơi để đăng ký cái phần mềm này, và cái phần mềm chúng ta sẽ học là Anki nha. Vài người trong các bạn tôi biết là biết phần mềm này, nhưng các bạn chưa chắc là biết xài nó để ứng dụng và nhớ lâu nhớ dài nhớ dai, chưa chắc các bạn biết đâu. Nên lỡ coi tới cái bước thứ 3 rồi, hãy coi cho nó kỹ nha. Bây giờ chúng ta chỉ cần điền thông tin để đăng ký phần mềm này thôi. Và cái phần mềm này nó dễ thương cái là cái thông tin nó đăng ký cực kỳ đơn giản. Rồi cái ô mà vô email này điền email của các bạn vô ha. Cái ô mà email again này điền lại một lần nữa nha. Và password này nhập cái mật khẩu của các bạn vô nha, vậy thôi á. Rồi và điền xong hết rồi chọn sign up. Chưa xong nha, kéo xuống lúc ở dưới tích vô cái tích này, I have read the terms and conditions nha, và chọn continue. Rồi vậy là xong rồi đó, xong 99% chứ chưa xong hết đâu. Giờ phải mở email nha, cái mail mà mình vừa mới nhập ở đây nè. Bây giờ mở email, kiếm cái mail của Anki nó gửi nha, để mà click vô cái mà đường link xác nhận. Thì các bạn thấy nó nằm đây chứ đâu nha. Còn nếu mà trường hợp mà ai mà kiếm không ra đó, thì ở cái ô tìm kiếm này nè, các bạn search cái từ khóa là Anki Web để kiếm ra đúng cái email đó nha. Bấm vô và nó sẽ có cái nút verify email, bấm vô. Rồi xong rồi đó, dễ không? Rồi sau khi mà đã đăng ký thành viên thì bây giờ chúng ta sẽ tải cái phần mềm hỗ trợ ghi nhớ đó về máy. Thì có một cái tin rất vui là phần mềm này có thể chạy ở trên máy tính, có thể chạy ở trên điện thoại ha, đều được hết, nên là rất là thoải mái và nó sẽ miễn phí nha. Thì bây giờ để tải cái phần mềm này, các bạn vào giùm tôi, mở giùm tôi w5n.co xuyệt nhớ nha. Đây các bạn thấy chưa? Nhớ nha. Vô. Rồi sau đó bấm vào nút download thì nó sẽ bị chạy xuống dưới nha. Thì ở đây tùy các bạn nha, các bạn muốn sử dụng nó ở trên thiết bị nào thì hãy tải thiết bị thích hợp. Bạn nào xài máy tính Windows thì đau ở đây, bạn nào xài Mac thì đau ở đây nha, cái đậm nè ha. Bạn nào xài iPhone hoặc là Android thì đau ở đây, nhưng mà điện thoại nó có cái vui vậy các bạn. Trên Android thì free, nhưng mà trên iPhone thì lại tốn tiền nha. Nên là cuối cái phần này tôi sẽ chỉ các bạn cách để mà xài trên iPhone mà không tốn tiền. Thì trong cái bài này tôi sẽ thị phạm cho các bạn cái phiên bản ở trên máy tính, tại vì để màn hình nó bự thôi chứ không có gì hết, chứ mà căn bản các nút chức năng nó y chang nhau. Và bây giờ tôi cài nha, tôi không có hướng dẫn cài đâu, tại vì cài phần mềm là quá dễ. Nếu mà ai mà không biết cài phần mềm thì làm ơn hỏi cái người bên cạnh, anh ơi cài giùm em cái phần mềm này nha. Rồi sau khi mà chúng ta cài xong cái phiên bản máy tính của cái phần mềm này á, thì các bạn mở nó ra sẽ thấy một cái giao diện như thế này ha. Thì bây giờ nhiệm vụ của các bạn, hãy rà con chuột xuống ở bên dưới và chọn tạo bộ thẻ, bấm vô. Nhiệm vụ của các bạn bây giờ là một bộ thẻ ở đây sẽ tương ứng với một môn học. Ví dụ tôi đặt trước môn toán đi. Rồi ok, bấm ok. Xong, tiếp theo môn lý. Rồi, và các bạn hãy cứ làm tương tự với văn, sử, địa, công nghệ, sinh học gì đó. Hãy làm cái việc này đi, rất nhanh và vì các bạn thôi. Tại vì sao? Việc này sẽ giúp cho chúng ta phân vùng kiến thức ra và hỗ trợ chúng ta không nhớ lầm lẫn lộn từ môn này qua môn khác. Và đương nhiên, lời hứa của tôi sẽ làm cho các bạn nhớ và không cực. Đừng có lo nha. Với các bạn sinh viên thì cũng hãy làm tương tự. Đương nhiên, cái môn của các bạn chắc chắn bây giờ phải khác hơn rồi, đúng không? Các môn của các bạn bây giờ sẽ là các môn đại cương, kinh tế vi mô, kinh tế vĩ mô, tâm lý học, ABC, logic học, kiểu như vậy nha. Nhưng mà căn bản cái nguyên lý là như vậy thôi. Làm cho lẹ đi nha. Và chúng ta sẽ qua tới bước tiếp theo. Quên, trước khi mà qua bước tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm trên điện thoại nha. Rồi ok các bạn, đây là phần hướng dẫn các bạn làm ở trên điện thoại. Thực ra nó cũng đơn giản lắm các bạn. Đầu tiên ha, mình tạo bộ thẻ, mình tạo sao? Các bạn thấy dấu cộng thần thánh không? Bấm vô. Sau đó chọn tạo bộ thẻ. Rồi bây giờ môn học thì cứ tạo như bình thường ha. Ví dụ toán nè. Đúng không? Đó. Tạo cái nữa coi. Ví dụ văn. Dễ lắm các bạn. Rồi tôi tạo 2 môn thôi ha. Những cái khác thì các bạn cứ làm y chang như hồi nãy giờ tôi chỉ ở trên máy tính. Như vậy thôi là xong bước số 3 rồi đó. Và nhớ nha, cái bước số 3 này thực ra là làm một lần thôi. Có ai mà bắt các bạn phải cài đi cài lại cái phần mềm này hoài đâu, đúng không? Cài một lần thôi nên cái bước này là không tính nha. Coi như là không tính luôn á. Nó quá dễ nha. Nhớ nha, ráng hoàn thành tất cả các bộ toán, lý, hóa, văn, sử, địa, công nghệ, sinh học gì đó. Làm ráo đi cho tôi. Rồi bắt đầu qua tới bước số 4 là bước then chốt quyết định.
Làm ơn đừng có quên cái viễn cảnh nha. Nhớ mọi thứ và nhớ dai, nhớ vanh vách và không phải học bài thi nữa. Nhớ cái viễn cảnh, cái đích đến của mình. Chúng ta đang đến nó ngay bây giờ đây. Bước số 4. Rồi ok các bạn, đây là bước số 4. Cái bước này có tên là nhét chữ vào phần mềm ha. Chứ không có nhét vô đầu các bạn đâu. Nên nó không có nhức đầu gì hết. Và tới bây giờ nó vẫn dễ. Tôi luôn muốn tất cả các bạn hiểu. Tôi chỉ các bạn. Với công sức tôi bỏ ra để soạn bài, tôi phải làm nó dễ. Và tôi khẳng định với các bạn, tất cả những thứ hồi nãy giờ đều dễ. Thì bây giờ cái bước số 4 này nó vẫn dễ luôn. Ráng xong bước này đi. Rồi tự nhiên tất cả những cái thứ mà lỗ tấn nãy giờ sẽ vô đầu các bạn. Tôi hứa với các bạn, tôi sẽ làm được chuyện đó cho các bạn nha. Còn bây giờ mình bắt đầu bước số 4. Nhét chữ là làm sao? Cái kiến thức mà các bạn cần nhớ hồi nãy giờ nó nằm trong môn nào thì hãy bấm vào cái môn đó nha. Ví dụ đây là môn văn. Ok chưa? Bây giờ mình sẽ bấm vào nút thêm giùm tôi. Bấm nút thêm và chọn giùm tôi cái kiểu là điền chỗ trống ở trên đây. Chọn ok. Và bây giờ nhiệm vụ rất đơn giản thôi. Hãy copy những cái hồi nãy giờ lưu trong note, đưa vào đây nha. Paste vào đây, dán. Và đặc biệt chỗ nào mà mình cần nhớ thì hãy bôi đen cho tôi. Ví dụ Chu Chương Thọ thì đừng bôi đen cả 3 chữ, bôi đen 1 chữ thôi. Và sau đó hãy đưa con chuột vào một cái dấu 3 chấm ở đây và pập một cái, bôi đen cái thứ hai, pập 2 cái, bôi đen cái thứ ba, pập 3 cái và thêm. Thế thôi nha, rất đơn giản, bước này dễ dữ. Tiếp theo cái thứ hai cũng dán ra nha. Birthday sinh nhật 3 ngày thì cho 3 cái khác nhau. 1881. Tôi sẽ cho các bạn thấy là nó vô đầu các bạn như thế nào. Rồi tới hometown, quê, huyện. Đây là 2 thông tin cần nhớ nè. Đó, nãy giờ có đâu khó. Vòng vòng dọc mấy phần mềm này thôi. Coi như là cái này chỉ xài phần mềm đấy. Chút nữa sẽ thấy sự vi diệu. Cha Lỗ Tấn tên là gì? Chu Bá Nghi. Tôi sẽ cho các bạn nhớ cái này. Một nè, Chu nè, Bá nè, Nghi nè. Rồi ok, rất là dễ. Đỗ Tú Tài nhưng không làm quan thì ở đây sẽ có 2 thông tin đúng không? Đỗ cái gì? Đỗ Tú Tài nhưng không làm quan. Thấy không? Dễ không? Dễ nha. Cái này con chuột nó còn lâu các bạn. Trên điện thoại á, chấm nhanh lắm. Bệnh mất sớm mấy chữ bệnh thôi. Đó ok. Rồi model. Qua tới mẫu thân. Tên là gì? Lỗ Thụy. Rồi mà chữ lỗ thôi đã nhớ rồi. Lỗ Thụy ha. Rồi cái này nhanh nha. Thì các bạn luôn á, một tay tôi cầm mic, một tay tôi cầm con chuột, nó mới lâu vậy thôi. Chứ mà tôi học những cái mà cái bản thân mình á, tôi nói thiệt cái này là 3 phút là xong, không biết được 3 phút nữa. Kể chuyện. Chuyện gì? Chuyện cổ dân gian. Và nó làm cho ông mê văn. Rồi tôi bỏ luôn chữ chương đi. Mê văn là được rồi. Đúng, mê văn thôi chứ học chứ dài dòng. Tôi cũng lo cho mấy em. Thấy mấy tụi nhỏ giờ học cực quá. Ráng làm mấy cái này. Lỗ trong Lỗ Tấn là gì? Họ mẹ thì làm 2 chữ đi. Chứ không lẽ là cắt chữ họ chữ mẹ ra riêng cũng kỳ ha. Rồi Tấn trong Lỗ Tấn. Trễ là cái nhớ nhất. Nên thích. Thích chữ gì? Chữ Tấn. Lên đâu? Lên bàn nha. Nhắc nhở bản thân hãy nhanh nhẹn. Tấn là nhanh nhẹn đó. Rồi ok. Xong rồi đó nha. Sau khi mà làm xong hết rồi bấm vào chữ sync cho tôi để nó đồng bộ. Thì lúc này hãy điền thông tin vô. Hồi nãy đăng ký sao giờ điền vậy nha. Bây giờ tôi sẽ nhét chữ vào phần mềm. Lại là dấu cộng thần thánh. Bấm vô. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ chọn thêm. Ở cái loại trên cùng các bạn bấm vô và chọn close. Ở cái bộ ở bên dưới các bạn bấm vô và chọn cái môn. Ở đây là văn ha. Ở cái phần text này các bạn dán cái chữ ra. Ví dụ Lỗ Tấn tên là Chu Chương Thọ ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ chấm 2 cái vô chữ Chu để bôi đen. Sau đó các bạn thấy một cái mũi tên chĩa ra không? Bấm vô.
và chọn Close Deletion. Xong. Y như trên máy tính luôn ha. Tiếp theo chữ Chương và chữ Thọ. Cuối cùng Lưu. Ok xong. Dễ không? Quá dễ luôn ha. Các câu hỏi còn lại các bạn làm tương tự nha. Rồi, nhập xong là vậy là ok rồi đó. Vậy là xong bước số 4. Như vậy là các bạn đã vừa đi qua 4 bước nha. Bây giờ sẽ là cái phần tôi đưa chữ vô đầu của các bạn mà các bạn không hề cố gắng luôn. Cùng coi theo tôi sẽ đưa lỗ tấn vào đầu của các bạn. Và các bạn có thể vừa nằm vừa để chữ vô đầu mình. Và sẽ nhớ rất lâu giống như là ảo thuật. Thực ra chả có ảo thuật gì đâu. Nhưng mà đây là phương pháp khoa học đàng hoàng đấy nha. Bây giờ let's go. Chữ vô đầu. Rồi ok, đây là lúc tôi làm cho chữ vô đầu các bạn. Không cần nỗ lực, không cần cố gắng, tôi hứa. Và tôi có một yêu cầu nho nhỏ với các bạn. Các bạn triệu hồi hồn xác lại lúc này, hãy tập trung hoàn toàn cho tôi. Tập trung hoàn toàn cái phần này. Tôi nói rồi, tôi hứa là tôi sẽ làm các bạn nhớ được. Nhưng các bạn tập trung cho tôi. Ngắn thôi, ngắn lắm ha. Và ông nào đang xem tốc độ nhanh 2x các thứ thì hãy chỉnh lại tốc độ bình thường. Vì đây là cái rất quan trọng để tôi chỉ các bạn nha. Các bạn hãy mở phần mềm Anki ở trên laptop, ở trên máy tính cũng được, hay là ở trên điện thoại cũng được. Sau đó bấm vào cái thẻ của cái môn mà mình đang ôn. Đó là gì? Bài này tôi thị phạm môn văn mà đúng không? Bấm vào văn. Rồi, thì giờ nè, tôi làm sao bạn làm yên vậy nha. Dòm tôi đi. Nhàn ơi là nhàn, không cần gì cả. Giờ bấm vô nè. Bắt đầu nó hỏi những câu hỏi mà nó che đi bớt một vài thông tin. Thì bây giờ mở lên, mình thấy ở trên màn hình nó thiếu cái gì, hãy đọc nhẩm trong đầu của mình. Và cái việc này quá dễ. Ví dụ Lỗ Tấn tên là cái gì? Chương Thọ hỏi gì? Họ Chu chứ gì nữa, đúng không? Trả lời xong rồi hãy bấm nút Enter hoặc là dấu cách chẳng hạn. Hoặc là ở trên điện thoại thì chạm vào màn hình là nó sẽ ra thôi ha. Ra Chu thấy không? Nhưng hãy nhớ cái này nó dễ hay nó khó. Nếu nó dễ thì hãy bấm chữ dễ. 4 ngày sau chúng ta mới phải ôn lại cái này. Còn nếu mà nó khó quá hãy bấm vào chữ lại. Thì 1 phút sau chúng ta sẽ ôn lại. Mà cái này dễ không? Dễ. Phải luôn nhớ cái này nha. Trả lời sau đó chọn là dễ hay khó. Thì cái này tôi chọn dễ. Dễ ẹt gì đâu. Lỗ Tấn sinh ngày mấy? Nãy giờ đó. Nếu không nhớ thì cứ hiện đáp án. Ngày 25 đúng không? Lỗ Tấn quê ở đâu? Thiệu Hưng đúng không? Mình chỉ cần nhớ thôi. Đôi khi mình có thể dòm giấy, dòm chữ cũng được. Huyện Thiệu Hưng, tỉnh Chiết Giang ha. Sở dĩ mà có cái chữ Lỗ Tấn ở mọi câu hỏi để mình nối kết thông tin. Để sau này mình cứ nhớ tới Lỗ Tấn thôi là nó ra một cái rào thông tin ở đằng sau. Tôi nói nó dễ lắm. Nè, Thiệu Hưng nè. Cha Lỗ Tấn tên gì? Giờ qua tới father. Con tên là Chu Chương Thọ. Thì không lẽ cha họ Trần hay là cha họ Nguyễn thì cha phải họ Chu chứ, đúng không? Chu, đó. Rồi ông Chu Bá Nghi đổ cái gì? Đỗ Tú Tài, nhưng không làm quan ha. Mấy cái đằng sau có sẵn rồi, chút mình nhớ mình trả lời. Tôi nói nó nhàn lắm, nó không cần phải động não gì luôn á. Lỗ Tấn sinh ngày mấy? Mới ghi là khó đúng không? Khó. Thì bắt đầu, giờ hiển thị lại ngày 25 đúng không? Đó, giờ dễ nè. Dễ nha. Cha Lỗ Tấn bệnh mất sớm. Mẹ Lỗ Tấn tên gì? Tên Lỗ Thụy đúng không? Nhẩm trong đầu thôi và enter hoặc là chạm vào màn hình. Bà Lỗ Thụy, mẹ Lỗ Tấn. Kể đúng không? Cái này là kể. Chuyện cổ dân gian làm ông mê văn. Cái làm ông mê văn chút nữa nó hỏi nữa. Dễ, trời ơi tôi nói. Các bạn cứ thả hồn theo cái phần hướng dẫn của tôi đi rồi các bạn sẽ thấy sự vi diệu. Đó. Lỗ trong Lỗ Tấn là gì? Là họ mẹ đúng không? Họ mẹ. Lỗ Tấn tên là Chu. Hồi nãy gì? Chu Chương Thọ. Đó, nó cứ hỏi đi hỏi lại. Các bạn thấy cái tính năng mà tôi vừa chỉ ở cái bước số 4 đó, nó lợi hại vì đó là cái tính năng mà nó che những cái thông tin quan trọng. Và chúng ta cứ dòm là chúng ta nhớ nó dễ lắm. 25 tháng mấy? Tháng 9. Đó, trời ơi. Lại. Đó, thấy chưa? Thiệu Hưng, tỉnh gì? Tỉnh Chiết Giang. Đó. Cha Lỗ Tấn tên là Chu gì? Chu Bá Nghi. Thấy không? Mọi nhớ mọi chữ bá. Còn chữ Chu với chữ Nghi có sẵn rồi nha. Ông Chu Bá Nghi, Đỗ Tú Tài nhưng không làm quan. Đúng không? Tôi hứa với các bạn luôn là tôi đang giảng cho các bạn mà tôi không hề có một tờ giấy nào luôn á. Vì tôi đã nhớ. Thì các bạn á, tôi không học văn. Cái này tôi lên Wikipedia tôi lụm đại một cái đoạn về để tôi thị phạm cho các bạn luôn á. Không hề có sự chuẩn bị gì cả. Để chứng minh cho các bạn thấy là nó nhớ dễ như thế nào. Mẹ Lỗ Tấn tên Lỗ gì? Lỗ Thụy. Đó. Bà mẹ Lỗ Thụy kể chuyện gì? Kể chuyện cổ dân gian đúng không? Lỗ Tấn tên là Chu
Chu Chương Thọ đó, các bạn thấy không dễ không? Đừng nói các bạn mệt nha, tôi thấy chả có gì mệt, tôi là già cỗi, đầu óc tôi chậm chạp rồi á, mà tôi còn thấy nó quá dễ. Lỗ Tấn sinh ngày 25 tháng 9 năm 1881, đúng không? Đó, cha Lỗ Tấn. Chu bá gì? Trả lời coi. Chu Bá Nghi. Đó, vậy thôi các bạn. Ba mẹ Lỗ Tấn kể chuyện cổ dân gian làm ống gì? Mê văn chương. Đó. Lỗ Tấn quê ở huyện gì? Huyện Thiệu Hưng, tỉnh Chiết Giang. Đó, đại khái như vậy ha. Như vậy là vòng vòng chúng ta ôn xong rồi. Bây giờ tôi back lại coi. Mỗi ngày rảnh rảnh lấy ra coi và làm theo. Và các bạn thấy mất nhiều thời gian không? Mất ít thời gian lắm. Thật sự các bạn luôn á. Các bạn đi học đúng không? Các bạn vô gửi xe. Gửi xe xong, các bạn ngồi đó, các bạn lấy điện thoại ra nhẩm là coi như ôn xong rồi đó. Mà bây giờ tôi kiểm tra coi các bạn nhớ không. Vậy tôi hỏi bạn là Lỗ Tấn tên gì? Tên Chu Chương Thọ chứ tên gì. Nãy giờ nếu các bạn thực sự chú ý theo tôi là chắc chắn các bạn sẽ nhớ. Rồi birthday của Lỗ Tấn 25 tháng 9 năm 1881, đúng không? Quê đâu? Thiệu Hưng, đúng không? Rồi bây giờ hết ổng rồi, bây giờ qua tới cha ổng tên gì? Chu Bá Nghi, đúng không? Rồi sao nữa? Đỗ Tú Tài không làm quan, bị bệnh mất sớm, đúng không? Mẹ tên gì? Tên Lỗ Thủy, đúng không? Rồi các bạn thấy á, tôi nhớ vanh vách không? Có phải là tôi hứa với các bạn là tôi làm cho các bạn nhớ vanh vách không? Là các bạn đang nhớ rồi đấy. Sau này cứ dính tới hai chữ Lỗ Tấn là các bạn sẽ kể vanh vách tất cả những thông tin liên quan tới ổng ra. Và thưa với các bạn, nếu bây giờ các bạn đã nhớ cái này rồi á, và mỗi ngày các bạn ôn chút đỉnh thì xin lỗi, tới lúc thi là không cần học đâu, không có lao lực, không có vất vả đâu nha. Tôi hy vọng là tới thời điểm này, những gì tôi hứa với các bạn là tôi đã làm được rồi. Nhưng bây giờ qua tới phần tiếp theo, tôi sẽ có một vài cái sự giải thích về cái cơ sở khoa học của phương pháp này ha. Và đặc biệt có thể là những cái sự thắc mắc của các bạn. Ví dụ, ở đây tới 10 môn lần ôn sao cho nó hiệu quả chứ. Tôi biết nhiều người sẽ còn lấn cấn, thì bây giờ sẽ tới lúc mà tôi giải thích cho các bạn. Và nhớ nha, cái phần mà hướng dẫn xài miễn phí ở trên iPhone sẽ nằm ở cái phần tiếp theo này luôn nha. Hướng qua, dạy xong phần này thấy vui ghê luôn á. Biết chắc chắn là nếu mà em nào siêng, không chỉ em nào siêng đâu mà mấy bạn đi làm sẽ giúp được rất nhiều cho các bạn sau cái học phần này. Hello các bạn, đây là một cái phần rất quan trọng vì tôi sẽ giải thích những cái sự thắc mắc mà tôi đoán là đang đâu đó ve vởn trong đầu của các bạn ha. Chắc chắn các bạn sẽ có những cái thắc mắc, thì đây sẽ là cái phần mà tôi sẽ giải thích để các bạn hiểu rõ hơn về phương pháp này. Tại vì tôi không bao giờ dạy những thứ tầm bậy cho các bạn đâu. Lỡ rồi học tầm bậy tầm bạ rồi tẩu hỏa nhập ma, tội, đúng không? Nên sẽ có những cái cơ sở. Thì cái thắc mắc đầu tiên, cái này có cơ sở khoa học gì không? Chắc chắn là có nha. Cái phương pháp này, tên của nó là phương pháp ôn tập giãn cách. Tên tiếng Anh là Spaced Repetition nha. Cái người phát triển nó đó là ông Erman Ebbinghaus, là một giáo sư người Đức rất nổi tiếng nha. Và phương pháp này được chứng minh là rất hiệu quả khi sử dụng trong cái việc ghi nhớ thông tin. Nó sẽ giúp các bạn ghi nhớ một lượng rất lớn thông tin trong một thời gian rất dài. Và thực chất là những nhà tâm lý đã từng triển khai một cái cuộc thử nghiệm trên 3.600 học sinh. Và kết quả mang lại là tuyệt vời luôn các bạn. Và không có lý do gì các bạn không xài nó hết ha. Cái thắc mắc thứ hai tôi biết nhiều người sẽ hỏi là học nhiều quá, ngày nào cũng ôn. Vậy thì cái số lượng dữ liệu thông tin mình tăng lên thì sao mình ôn nổi? Ví dụ bây giờ mình có một cái kho 5.000 câu hỏi đi, làm sao mình ôn nổi? Thì thưa các bạn còn nhớ ngay cái đoạn trước cái tên phương pháp là gì? Spaced Repetition, có nghĩa là ôn tập giãn cách. Có phải ngày nào cũng ôn đâu. Cái phần mềm nó có hỏi mà. Nếu chúng ta cảm thấy dễ thì nó sẽ để 4 ngày sau nó mới hỏi. Thì trong 4 ngày đó, khoảng giữa bạn đâu có phải ôn lại. Và sau 4 ngày đó nếu bạn nhớ kỹ nó thì nó sẽ tăng thời gian dài hơn, nó mới lặp lại. Nên là không phải ngày nào chúng ta cũng lặp lại cái kiến thức đó nha. Không phải ngày nào cũng lặp lại mà nó sẽ giãn cách ra. Và nó sử dụng một cái thuật toán thuận với lại cái hướng ghi nhớ của não bộ chúng ta. Và nó sẽ giãn cách ra. Có những cái thông tin mà nó ý thức được là chúng ta đã nhớ rất kỹ thì có thể cả năm trời nó mới hỏi lại. Nhưng chắc chắn trong não chúng ta vẫn còn. Và chúng ta vẫn nhớ vanh vách cái thông tin đó. Nên yên tâm nha, không có cái chuyện mà bị tràn ứ, bị mất kiểm soát đâu. Cái thứ ba cũng là về cái việc các bạn sợ bị quá tải thông tin. Có nghĩa là bây giờ môn học cả chục môn thì làm sao nhớ mỗi ngày đều nhớ từng môn hết, đúng không? Thực ra các bạn đừng có cực đoan quá. Một môn học ở phổ thông nói thẳng ra chỉ là một cuốn sách, quá ít so với cái lượng sách của những cái người hay đọc sách. Một cuốn sách mà học cả năm nên chả có gì gọi là quá tải cả. Có những cái môn có 2 tập, tập 1 và tập 2 thì cùng lắm là 2 cuốn, nhưng những cái môn 2 tập thì nó lại mỏng, đúng không? Nên không có gì quá tải cả. Mỗi ngày tôi nói rồi, rảnh các bạn vô từng môn học các bạn ôn lại.
Và chưa tính đây là cái phương pháp ôn tập giãn cách, nên có những cái mà các bạn đã ôn rồi thì ngày hôm sau nó sẽ không lặp lại nữa đâu. Nên sẽ có rất nhiều môn học ngày hôm sau bạn quay lại bạn ôn chả có gì để ôn cả, tại vì chưa tới cái giai đoạn để ôn. Tôi đã lấy cái ví dụ về 4 ngày đó. Ví dụ ngày hôm nay bạn ôn cái kiến thức A và bạn thấy nó dễ quá, bạn bấm vô dễ, thì 4 ngày sau nó mới hiện lại. Thì trong 3 ngày ở giữa có cái gì đâu để mà ôn, đúng không? Thì lúc đó một cái môn học đôi khi mình chỉ mất 1-2 giây để ôn với những cái khó thôi, còn những cái đã nhớ rồi thì nó không hiện lại đâu nha. Mấy ngày sau nó mới hiện lại, nên yên tâm đi, nhàn lắm. Tôi nói thiệt, 1 ngày mấy phút à. Ok. Cái thứ tư, cái mấu chốt của cái phương pháp này các bạn đã thấy rồi. Tôi làm cho các bạn nhớ những cái thông tin này không có gì khó hết. Nếu không muốn nói là rất nhàn, mà nó lưu thông tin rất lâu. Không chừng ngày mai các bạn vẫn còn nhớ thông tin về lỗ tấn, và ngày mốt các bạn vẫn còn nhớ, kể cả khi các bạn chưa ôn. Tại vì khi mà các bạn làm cái phần trắc nghiệm á, mà nó giấu thông tin á, của cái phần mềm này á, là các bạn đã nhớ rất kỹ rồi. Bây giờ tôi vẫn còn lởn vởn ngày 25 tháng 9 1881 Chu Chương Thọ, Chu Bán Nghi, Lỗ Thủy đó, vẫn nhớ, trời ơi. Nên nó vi diệu lắm. Thì các bạn phải nhớ cái quan trọng nhất của phương pháp này là mỗi ngày hãy lấy phần mềm ra để mà ôn lại nha. Và nhớ bấm cái chữ sync, bấm cái chữ đồng bộ của phần mềm để nó đồng bộ hết lên điện thoại và lên máy tính nha. Nhớ là mỗi ngày phải có cái sự ôn luyện. Ok các bạn, đây là cái phần mà tôi hướng dẫn các bạn xài cái phần mềm này ở trên iPhone. Trong cái trường hợp mà các bạn tạm gọi là không có điều kiện để mua cái phiên bản trị giá là khoảng hơn 500.000 ở trên iPhone ha. Các bạn sử dụng trên máy tính thì miễn phí, trên Android thì miễn phí, nhưng mà trên iPhone thì lại tốn tiền ha. Chắc là Anki họ thấy là người sử dụng iPhone thì chắc là có tiền, họ đoán như vậy hay sao ha. Thì thôi, chúng ta phải thuận theo họ thôi. Thì bây giờ sử dụng iPhone, các bạn hãy mở trình duyệt Safari hay là trình duyệt Google Chrome. Các bạn gõ giùm tôi cái địa chỉ đó là w5n.co/ nhớ và MP. MP có nghĩa là miễn phí, viết liền ha. Ở đây cũng như lúc nãy tôi nói là tôi thị phạm ở trên máy tính để cái màn hình nó to, dễ quay cho các bạn xem. Nhưng về căn bản ở trên iPhone giao diện nó cũng y chang như vậy thôi ha. Rồi vô. Bây giờ chúng ta sẽ đăng nhập cái thông tin của phần mềm Anki này nha. Rồi sau khi mà vô rồi thì các bạn sẽ thấy là những cái bảng nó sẽ hiển thị y như ở trong cái phiên bản máy tính, y như cái phiên bản mình cài thôi. Thì bây giờ cái môn nào mình vô, ví dụ môn văn đi, bấm vô nha. Nếu mà ngày hôm nay mình đã ôn hết rồi thì nó sẽ hiển thị cái này. Còn nếu mình chưa ôn, nó cũng sẽ hiển thị cái cách mình ôn y như là ở trên phần mềm nha. Nên nhớ kỹ cái đường link đó là gì, w5n.co/ nhớ và thêm chữ MP tượng trưng cho miễn phí nha. Thì thôi xài miễn phí thôi, chịu khó xíu. Ok, đó là về cái phần thị phạm dành cho học sinh, sinh viên và đặc biệt là các bạn đang làm nghề giáo viên. Tôi mong các bạn sẽ giới thiệu cái phương pháp này cho học sinh. Các bạn có thể hướng dẫn cho học sinh ở trên lớp, hoặc là gửi cái đường link này cho học sinh nó xem luôn, coi như một cách các bạn giúp nó đi nha. Chứ tôi thấy bây giờ tụi nhỏ nó học nó quá vất vả, mà nó vất vả không phải vì nó cực khổ hay gì cả, mà vì nó nhớ sai phương pháp, nó nhồi theo những cái định luật nào đó mà nó không phù hợp với sự phát triển thông thường của não bộ. Thì tôi hy vọng cái phương pháp Spaced Repetition này sẽ giúp cho tụi nó học tốt hơn và ôn luyện tốt hơn, để mà tụi nó có nhiều thời gian hơn để chơi bời. Tại vì cái tuổi nhỏ là cái tuổi cần phải chơi, chứ không phải là cứ cắm đầu cắm cổ vô học nha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua với cái phần dành cho người đi làm ha. Mến chào tất cả quý vị và các bạn đang đến với cái phần số 2 của cái bài này. Cách ghi nhớ mọi thứ, học thuộc lòng mọi thứ dễ ẹt, sướng, không cần nỗ lực. Và bây giờ là cái phần dành cho người đi làm, người đang làm chủ, người đang làm thuê. Ý tôi nói là những người đã có công việc rồi, và cái việc học là cái việc bổ sung thêm để phát triển con người của chúng ta nha. Và cũng như phần 1, tôi biết nếu mà tụi nhỏ, học sinh, sinh viên á, mà phải gọi là nó lọc lỗi, nó cần phải biết cái lý do thì nó mới chịu học. Coi như là 1 điểm đi, thì cái sự lọc lỗi của các bạn là phải 10 điểm. Các bạn già đầu rồi, tôi nói thiệt á, phải chỉ cho các bạn thấy cái lợi thì các bạn mới làm, chứ không thì thua nha. Thì cái việc mà nhớ, tôi nói thật các bạn, nó giúp sự nghiệp của chúng ta phát triển khủng khiếp. Nó giúp cho tiền lương của các bạn đi lên. Nó giúp cho đầu óc của các bạn có rất nhiều ý tưởng thực tiễn nếu các bạn làm quản lý hay là làm chủ doanh nghiệp. Đó điều chắc chắn. Bây giờ tôi nói thí dụ, bạn làm thuê đi. Tôi nói cái câu chuyện bạn làm thuê trước. Bạn ở trong một cuộc họp, bây giờ sếp hỏi, giờ ngân sách công ty có nhiêu đây tiền? Giờ suy nghĩ coi, bây giờ kênh nào phù hợp nhất để làm marketing cho công ty? Thì tôi nói thiệt, đa số ngồi ở dưới như con gà rù im ru. Hoặc nếu ông nào mà giơ tay trả lời thì nói bâng quơ thôi, chứ ít ông nào đủ kiến thức
đủ trình độ để mà chứng minh. Nhưng với một cái người có trí nhớ tốt, ham học hỏi và lưu giữ thông tin tốt thì tôi nói thiệt bắn cái bạp. Thí dụ như tôi đi, tôi giơ tay liền: dạ em có ý kiến sếp, em nghĩ là TikTok bây giờ là cái kênh tốt nhất để mà marketing trong nội bộ công ty mình. Thứ nhất, TikTok nó ngắn nên chúng ta làm ít vất vả, ít khó, dễ truyền tải mà cũng không cần phải mua máy nữa, tại vì chỉ cần điện thoại là chơi được. Thứ hai, thời gian tương tác trung bình trên TikTok là 52,1%, rất là cao. Thứ ba, 9 trên 10 người sử dụng TikTok đăng nhập vào cái app đó nhiều lần mỗi ngày, tức là khả năng khán giả của chúng ta trên đó rất dữ. Thứ tư, đại đa số người dùng của TikTok là từ 16 tới 24 tuổi, rất phù hợp với đối tượng khách hàng của công ty chúng ta. Và thứ năm, người nổi tiếng đang chơi TikTok rất nhiều nên họ cũng thu hút rất nhiều khán giả vô. Và TikTok cũng là cái phần mềm được cài gần như là phát triển nhanh nhất thế giới hiện tại. Bạn đứng là bạn giơ tay vậy, tôi nói thiệt sếp bạn há hốc mồm, thuyết phục liền. Và bạn cứ như thế trong nhiều cuộc họp đi. Tôi nói thật các bạn á, những cái ghế quan trọng nhất coi chừng là của các bạn đấy. Tôi mới nói là cái kiến thức và cái sự ghi nhớ nó vanh vách hùng hồn và vững mạnh như vậy, nó giúp cho sự nghiệp các bạn rất nhiều. Còn với những ông nào đang làm giám đốc thì tôi nói thật, đụng chuyện các bạn mới biết là cái sự nhớ nó quan trọng cách mấy, nó quan trọng chừng nào. Đụng sự bế tắc các bạn sẽ thấy được, nếu các bạn lưu được thông tin thì có rất nhiều con đường để các bạn đi. Tôi là người cảm nhận được cái này nên đó là lý do mà tôi móc gan móc ruột ra tôi chỉ các bạn đấy nha. Thì bây giờ với những người đi làm thì chúng ta lưu giữ thông tin như thế nào? Thì đầu tiên á, chắc chắn các bạn cũng phải cài cái phần mềm Anki, giống như là mấy em học sinh sinh viên rồi. Nhưng từng cái bộ thẻ của các bạn á, cái Dex nó sẽ không phải là từng môn học, mà tôi đề xuất các bạn sẽ có 4 phần. Thứ nhất là hạnh phúc cá nhân, thứ hai là mối quan hệ, thứ ba là sức khỏe và thứ tư là sự nghiệp. Tất cả những gì quan trọng mà các bạn nghĩ là các bạn cần ghi nhớ, hãy lưu vào từng cái bộ thẻ này. Hạnh phúc là gì? Những thứ làm các bạn vui, những sở thích của các bạn á. Ví dụ như tôi rất thích âm nhạc đi, thì những cái nốt nhạc chẳng hạn, những cái cách đánh đàn, rồi vị trí các nốt tôi học thuộc á, tôi cho vào cái mục hạnh phúc này ha. Thứ hai là về cái sự nghiệp này. Sự nghiệp là tất cả những gì về tiền bạc, về thăng tiến, những kiến thức, những chuyên môn cho vào đây ha. Về mối quan hệ, chúng ta sống muốn phát triển toàn vẹn á, thì chúng ta phải nghĩ tới những cái mối quan hệ với người yêu, với con cái, với cha mẹ các thứ. Những cái cuốn sách các bạn đọc về tâm lý, về mối quan hệ hãy cho vào đây. Và sức khỏe thì khỏi nói rồi, những cái tips nào về dinh dưỡng, về thực đơn, về tập thể dục, về những cái mà quan trọng về sức khỏe thì cho vô đây. Thì tôi nghĩ đó là cái mà toàn vẹn nhất để chúng ta, những người đã đi làm, sống một cuộc sống mà nó ổn nhất. Đây là cách mà chúng ta cân bằng thực sự cuộc sống của mình đấy ha. Thì bây giờ với người đi làm thì mọi thứ nó rất đơn giản thôi. Đứng trước một cái kiến thức nào đó thì bạn xác định đi, nó nằm ở cái bộ thẻ nào, mở phần mềm ra và gõ vào thôi là xong ha. Ví dụ bây giờ các bạn đang đọc cuốn Đắc Nhân Tâm đi, thì cuốn Đắc Nhân Tâm nó giúp cho sự nghiệp của các bạn đúng không? Thì vô sự nghiệp thôi, đúng không? Sau đó bấm thêm và nhớ chọn là điền chỗ trống. Thì bây giờ cái công thức khi mà các bạn lưu một cái nội dung sách thì các bạn hãy nhớ là lưu cái tên sách và lưu cái số chương để mình hiểu nha. Lưu cái tên sách để hễ sau này dính tới chữ Đắc Nhân Tâm là bạn tự động bạn truy ra một loạt những cái kiến thức liên quan tới nó. Đương nhiên là tôi cũng không phải là fan của cuốn sách này đâu, chẳng qua nó quá nổi tiếng nên tôi lấy cái tên nó để các bạn dễ hiểu thôi nha. Ví dụ bây giờ tôi sẽ demo cho các bạn xem, gõ thẳng vô phần mềm luôn. Rồi ví dụ Đắc Nhân Tâm chương 1 là muốn lấy mật đừng phá tổ ong ha, thì Đắc Nhân Tâm thì cứ để nguyên đi, chương 1 cũng không cần nhớ đâu, thật các bạn luôn. Rồi muốn lấy cái gì? Mật đừng cái gì phá tổ ong. Các bạn phải xem cái phần 1 tôi hướng dẫn cho các em học sinh sinh viên thì các bạn mới làm được cái này nha. Nói chung là cái này các bạn phải cố gắng thôi. Tôi sẽ giúp các bạn một lần, các bạn bỏ thời gian duy nhất một cái clip này thôi, cả cuộc đời ghi nhớ đằng sau của các bạn sẽ dễ dàng. Còn nếu mà các bạn không muốn giúp mình thì tôi không có cách nào để giúp các bạn được nha. Đó, có tên sách, có chương sách và nội dung. Ok, và sau đó chọn thêm. Rồi, ví dụ một cái kiến thức khác cũng là trong chương 1 Đắc Nhân Tâm, nó có cái kiến thức như vậy: đừng chê bai vì không ai nhận mình kém, đúng không? Lưu lại, cứ có cái ghi chú nào bạn cảm thấy quan trọng cần nhớ hãy lưu lại thôi. Đó, thì bây giờ cái nào quan trọng? Đừng cái gì? Đừng chê bai. Rồi, không ai nhận mình gì kém. Rồi xong thêm. Rất đơn giản, đúng không? Đó là cái việc mình lưu sách đấy.
Còn ví dụ đọc báo đi, thì đọc báo thì mình sẽ lưu cái thông tin kèm cái tên tác giả, để sau này khi mà nhìn cái ông tác giả đó, mình sẽ luôn luôn nhớ những cái lời dạy, những cái tri thức liên quan tới ông đó. Ví dụ như ông Bành Văn Tèo đi, tác giả Bành Văn Tèo trên báo A đi ha. Rồi tôi thị phạm ví dụ đọc trên tờ báo thấy cái thông tin hay quá, anh Bành Văn Tèo ông nói là đói thì nên đi ăn cơm đó. Rồi đói thì nên ăn cơm. Rồi đây là hai thông tin quan trọng nhất, đúng không? Thêm rồi xong, đúng không? Vậy là được rồi đó. Còn một cách nữa để tôi lưu thông tin là tôi hay lưu về những cái lời dạy của những cái người anh, những người xung quanh mình. Khi họ có một cái bài học nào hay họ dạy mình thì mình vẫn lưu lại. Đây là cái cách mình học từ người xung quanh nha. Và tôi cũng rất thường xuyên ứng dụng cái này. Ví dụ như vậy, anh Bình trưởng phòng dạy vậy. Rồi, anh Bình trưởng phòng anh dạy như vậy. Đừng nịnh bợ vì họ đưa mình lên được thì dư sức đạp mình xuống. Đại khái như vậy ha. Rồi, nịnh đưa mình lên được, dư sức đạp. Thông tin quan trọng. Rồi ok, cũng như học sinh thôi. Mỗi ngày mình dành ra để mình học. Lấy điện thoại đó bấm chơi thôi. Nhàn lắm các bạn. Bây giờ tôi thử ôn các bạn nhé. Đắc Nhân Tâm chương 1 là muốn lấy gì? Muốn lấy mật, đúng không? Dễ không? Dễ thì bấm vô dễ để 4 ngày. Đó, đừng chê bai, đúng không? Bành Văn Tèo. Cái 3 chấm này là gì? Đói. Đúng không? Thì nên ăn cơm. Anh Bình trưởng phòng dạy tôi sao? Đừng cái gì nịnh bợ vì họ đưa mình lên được thì dư sức đạp mình xuống. Đại khái như vậy. Những thứ bình thường mà các bạn nhớ dai lắm, sau này cứ nghĩ tới anh Bình thôi là nó ra một loạt những cái câu mà ảnh dạy mình. Sống như vậy mới là biết ơn đấy nha. Muốn lấy mật thì đừng phá tổ ong, đúng không? Đừng chê bai vì không ai nhận mình gì, vì không ai nhận mình kém. Sau này cứ Đắc Nhân Tâm chương 1 là auto chạy một loạt những cái thông tin đấy. Ok ha, đó là tất cả những gì mà tôi chỉ các bạn trong ngày hôm nay. Tôi mong các bạn sẽ giỏi hơn, sẽ nhớ được nhiều hơn và cuộc đời của các bạn sẽ phát triển hơn. Cố gắng lên nha.